được thành lập từ ngày 2 tháng 11 năm 1999 trên cơ sở cổ phần hóa xưởng cán tôn và Sago thuộc Tổng Công ty Xây dựng Bạch Đằng. Trải qua vô vàn khó khăn, thách thức của thị trường, đến nay công ty cổ phần xây lắp Hải Long đã vươn lên thành công ty tư nhân có năng lực cạnh tranh và uy tín trên nhiều lĩnh vực, minh chứng cho chủ trương đúng đắn trong công tác cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước của Đảng và Chính phủ. Với ngành nghề cốt lõi, tư vấn thiết kế, tổng thầu thi công, sản xuất lắp dựng kết cấu thép, cùng với việc sở hữu 3 nhà máy sản xuất kết cấu thép hiện đại và hệ thống quản lý dự án chặt chẽ, đội ngũ kiến trúc sư giàu kinh nghiệm, toàn thể cán bộ công nhân viên Hải Long đồng lòng cùng nhau xây dựng một tập thể vững mạnh với những giá trị văn hóa riêng biệt đậm chất Hải Long. Vì sứ mệnh tạo ra sản phẩm chất lượng cao, dịch vụ chuyên nghiệp, kiến tạo nên những giá trị vượt thời gian cho đối tác, cho người lao động và cho cộng đồng. Hải Long đã và đang thực hiện thành công hàng trăm dự án quy mô lớn, có giá trị lên đến hàng chục triệu đô mỗi năm cho các đối tác FDI hàng đầu như Quỹ đầu tư Go Capital, Tập đoàn LG, Tập đoàn Foxconn, Enco Technology, Tập đoàn Hyundai, VinFast và các công trình trọng điểm quốc gia. Được khởi nguồn và phát triển với phương châm xây dựng để trường tồn, xây lắp Hải Long luôn nỗ lực từng ngày để kiến tạo những giá trị bền vững cho tương lai. Xuân Giáp Thìn đã tới, xin được thay mặt cán bộ công nhân viên công ty cổ phần xây lắp Hải Long kính chúc các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng toàn thể người dân Việt Nam một năm mới thật nhiều sức khỏe, niềm vui, hạnh phúc và thành công. Chúc cho đất nước Việt Nam chúng ta tiếp tục có một năm hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu kế hoạch mà Chính phủ đã đề ra, tiếp tục có được uy tín, vị thế quốc tế ngày càng cao hơn nữa. Công ty cổ phần xây lắp Hải Long chúng tôi cũng xin được thi đua phấn đấu hoàn thành vượt mức chỉ tiêu tổng giá trị hợp đồng trên 4.000 tỷ, tổng giá trị doanh thu trên 3.000 tỷ, như là một hành động thiết thực mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước, đổi mới, năm mới, thắng lợi mới. Xin trân trọng cảm ơn. Chúc mừng năm mới.